một chiếc vô lăng của Veragu đời 2007, rất là cũ rồi. Và bác khách hàng đã khâu lại nhá, bằng màu da bò rất là đẹp ạ. Đây, mặt coi này, vô lăng rất là đẹp luôn. Vô lăng của bác nào mà đã bị cũ, bị sởn rồi thì có thể qua bên em để phục hồi và khâu lại nhé. Đẹp hơn nguyên bản luôn đấy ạ.